Bác sĩ kiểm tra cho Lasima rất kỹ, cô cũng mong Lasima sớm khỏe lại. Thấy bác sĩ khám xong cho Lasima, con trai lớn liền ngồi xuống hỏi han. Bác sĩ hỏi, anh muốn mua xe lăn khoảng bao nhiêu tiền? Anh muốn mua loại nào mà giúp cho Lasima ngồi cho thoải mái và có lợi cho việc hồi phục. Quan trọng nhất là giá phải vừa khả năng của họ. Bác sĩ hỏi con trai lớn, cậu định bỏ ra bao nhiêu tiền để mua xe lăn cho Lasima? Con trai lớn nói, anh không có tiền, nhưng ông bố chồng đang giữ tiền. Ông đã hứa sẽ mua cho Lasima, nên anh nhờ bác sĩ gợi ý loại phù hợp. Con trai lớn nói, chuyện rất nhiệt tình với bác sĩ, còn ông bố chồng đứng bên cạnh nhìn thôi, từ đầu đến cuối không nói gì. Con trai lớn hỏi, ông bố chồng còn bao nhiêu tiền? Nhưng ông bố chồng vẫn im lặng. Bác sĩ đành nói với con trai lớn, bảo anh phải biết rõ mình chi được bao nhiêu tiền, để bác sĩ còn tư vấn loại phù hợp, chứ không thể chọn bừa được. Quả nhiên, đến lúc con trai lớn hỏi xin tiền lần nữa, ông bố chồng lại bắt đầu lươn lẹo. Ông nói, mình chưa từng hứa mua xe lăn cho Lasima, là ba mẹ chồng nói chứ không phải ông. Muốn tiền thì đi hỏi ba mẹ chồng. Cả nhà nghe ông bố chồng lại trở mặt như vậy, cũng không tức giận quá, vì họ quen rồi, với lại có bác sĩ ở đây, lỡ cãi nhau thì càng mất mặt, để bác sĩ nhìn vào lại khó xử. Bác sĩ cũng thấy con trai lớn bất lực, nên vội chuyển sang chuyện khác. Ông dặn con trai lớn, mỗi ngày phải đỡ Lasima tập đứng tập đi, không được nằm mãi như vậy. Nếu cứ nằm hoài, cơ thể và cơ bắp sẽ bị cứng lại, đến lúc đó phục hồi sẽ rất khó, sẽ càng kéo dài hơn. Ngoài ra bác sĩ còn đưa thêm ít thuốc cho Lasima, dặn uống đúng giờ. Bác sĩ lấy thuốc ra, rồi hướng dẫn con trai lớn cách dùng từng loại. Bác sĩ cũng bảo con trai lớn cứ yên tâm, ông biết anh đang khó khăn, số thuốc này cứ để Lasima dùng trước để trị, chưa cần đưa tiền ngay, đợi Lasima đỡ hơn, rồi con trai lớn tính cách trả sau cũng được. Bác sĩ còn tốt hơn cả ông bố chồng nữa. Con trai lớn và ông bố chồng vẫn tranh cãi. Ông bố chồng cứ ép anh phải ra ngoài đi làm, mỗi tháng phải nộp tiền sinh hoạt đúng hạn, nếu không nộp thì không cho ở lại nhà. Ông đang dồn con trai lớn vào đường cùng. Trong mắt ông bố chồng, chỉ có Maria mới là người tốt, còn tất cả đều là ăn nhờ ở đậu, và còn đang tính toán ông. Ông bố chồng bị Maria dắt mũi quá rồi, cứ hễ ông từ chỗ Maria về là y như rằng lại gây chuyện một trận. Còn con trai lớn thì hiền quá, anh xin ông bố chồng đừng đuổi anh nữa, anh còn muốn giảng hòa cho em chuyện, nhưng ông bố chồng chẳng cho anh cơ hội. Ông chỉ nói với con trai lớn, nuôi Lasima với mấy đứa nhỏ trong nhà tốn kém lắm, nếu mày không đưa tiền thì nhà này sớm hết đồ ăn thôi. Mày là con trai thì phải biết báo hiếu, phải đưa tiền cho tao. Con trai lớn tức đến chịu không nổi. Anh nói với ông bố chồng, tình cảnh của con giờ thế nào ông cũng biết mà, con còn không có tiền mua xe lăn cho Lasima, ông còn bắt con nộp tiền sinh hoạt. Ông cũng bất đắc dĩ mới làm vậy. Con trai lớn bảo ông bố chồng nghĩ thử xem, nếu thật sự đuổi anh đi thì nhà này sẽ khá lên thật sao. Đúng lúc họ đang nói chuyện, anh trai của Soja đẩy cửa bước thẳng vào. Con trai lớn vừa thấy, liền ra hiệu bảo anh ta đi ngay. Anh ta hỏi, mày nghĩ kỹ chưa? Bao giờ thì đi đón Soja về? Con trai lớn nói lần cuối, Lasima bị thương là vì Soja, muốn đón Soja về thì phải đợi Lasima khỏe lại đã. Anh trai lại quay sang tìm ông bố chồng, muốn ông đứng ra phân xử. Con trai lớn nói, tôi nói rồi, tìm ông bố chồng cũng vô ích. Ông bố chồng nói với anh ta, dù ông cũng muốn Soja về, nhưng không có con trai lớn và Lasima đồng ý, thì cảnh sát cũng không thả Soja về đâu. Anh trai lại đòi đưa cả cặp song sinh đi, nhưng con trai lớn không đồng ý. Anh bắt đầu đuổi người. Anh trai Soja còn lao vào xô đẩy với con trai lớn. Sau khi mọi chuyện yên xuống, con trai lớn lại kéo anh ta đến gặp ông bố chồng để phân xử. Con trai lớn đang giặt quần áo cho bọn trẻ ngoài sân, tình cờ bị ông bố chồng thấy. Thế là ông lại bắt đầu càm ràm. Ông nói con trai lớn không giống đàn ông chút nào, làm gì có đàn ông nào suốt ngày lo việc nhà. Ông còn nói, con trai lớn giặt tận quần áo của 4 đứa nhỏ, không thấy chán à? Con trai lớn nói với ông bố chồng, từ khi Soja đi rồi, ông cứ như biến thành người khác vậy, bảo ông đừng kiếm chuyện nữa, anh giặt đồ cho con thì sao chứ, còn hơn là ngồi không chẳng làm gì. Ông bố chồng nói, giặt đồ không hợp với con trai lớn, anh nên ra ngoài kiếm việc mới đúng. Rồi ông lại chạy qua chỗ bà mẹ chồng, hỏi sao bà mẹ chồng không giặt đồ cho bọn trẻ, lại để con trai lớn giặt. Ông nói, bà mẹ chồng chẳng làm gì cả, còn con trai lớn phải đi làm kiếm tiền, chứ không phải ở nhà giặt đồ. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, ông không thấy tôi đang nấu ăn à, ai cũng đang bận, chỉ có ông là rảnh thôi, vậy mà suốt ngày cứ gây chuyện. Ông bố chồng nói, sao ông phải làm việc, ông già rồi mà,
ông phải được người ta chăm, chứ không phải đi làm việc nhà. Ông bố chồng đúng là ích kỷ thật. Ba mẹ chồng nói với ông bố chồng, hồi trước người quậy nhất là Soja, giờ thì là ông làm người ta khó chịu y như Soja vậy. Nếu ông rảnh quá, thì qua pha sữa cho cặp song sinh đi, tụi nhỏ chắc đói rồi. Con trai lớn cũng nói với ông bố chồng, ông đừng nóng quá, nóng tính hại sức khỏe lắm. Giờ con đang giặt đồ, ba mẹ chồng thì đang nấu ăn, ông qua trông song sinh giúp tụi con đi, con làm xong rồi sẽ đổi ca cho ông. Lời con trai lớn cũng hợp lý, nhưng ông bố chồng lại nổi cáu. Ông bước tới đá văng cái chậu dưới đất, rồi nói tao bảo mày ra ngoài kiếm việc, sao còn ngồi đây giặt đồ, không đi làm thì lấy gì nộp tiền sinh hoạt. Ông bố chồng quá đáng thật, ông còn làm rớt chiếc xe đồ chơi của Lê Min Ho. Con trai lớn sững người lại, anh hỏi, sao ông lại làm rớt xe của Lê Min Ho, ông muốn làm gì thì làm. Con trai lớn nói, ông còn nói lý lẽ nữa không, Lê Min Ho có làm gì ông đâu, giờ xe hỏng thì sao. Ông bố chồng nói, hỏng rồi thì thôi, nếu con trai lớn khó chịu thì cứ đi luôn đi, nhà này là của ông có quyền quyết tất cả. Nếu con trai lớn không vừa ý thì cứ dẫn La Sima với Lê Min Ho đi, ông đảm bảo không cản. Không hiểu sao ông bố chồng lại như vậy, cứ đuổi con trai lớn đi mãi. La Sima gọi con trai lớn vào trong. Cuộc nói chuyện lúc nãy ngoài sân, La Sima đều nghe hết rồi. Anh gọi con trai lớn tới là muốn nói, anh đừng vì em mà khó xử nữa, em sẵn sàng đi cùng anh rời khỏi đây. Con trai lớn nói, giờ em còn chưa hồi phục, đi lại còn rất khó, sao có thể rời đi được chứ. Con trai lớn còn bảo La Sima đừng chấp ông bố chồng, ông ấy già rồi, hay nói linh tinh, ông đuổi mình đi làm gì. La Sima nói với con trai lớn, em không phải vì chuyện hôm nay mới quyết định rời đi, mà vì ngày nào ông bố chồng cũng nói đuổi mình. Ông nói không chỉ một lần, ông không chỉ đuổi anh, mà còn đuổi em mấy lần nữa, em chịu hết nổi rồi. Nói xong La Sima cố gắng ngồi dậy, rồi bò về phía phòng ngủ. Cô nói muốn vào thu dọn đồ. Con trai lớn nói, em làm vậy để làm gì? Ông bố chồng lớn tuổi rồi, em còn giận ông làm gì? Cứ coi như ông chưa nói gì đi. Rồi anh đưa tay kéo La Sima lại, bảo anh nằm xuống nghỉ tiếp. Nhưng La Sima vùng ra khỏi con trai lớn, vẫn tiếp tục bò vào phòng mình. Thấy mình khuyên không nổi, con trai lớn quay ra sân. Anh nói với ông bố chồng và bà mẹ chồng, bảo họ vào khuyên La Sima, vì La Sima đang muốn thu dọn đồ rời đi. Gọi người xong, con trai lớn quay lại kéo La Sima, nói rằng ông bố chồng và bà mẹ chồng đều không cho anh đi. Nói rằng ông bố chồng và bà mẹ chồng đều không cho cô đi. Em không muốn ngày nào cũng bị đuổi như vậy nữa. Đúng lúc đó ông bố chồng đi vào. Con trai lớn bảo ông bố chồng khuyên La Sima đi, hứa sau này không đuổi hai người nữa. Nhưng ông bố chồng nói, sao ông phải khuyên, La Sima muốn đi thì cứ đi, đỡ phải ở nhà ăn nhờ. Ông bố chồng đúng là quá tệ. Trước đây khi La Sima chưa bị thương, chính La Sima chăm lo cho ông. Giờ La Sima bị thương rồi, ông lại muốn đuổi cô đi. Con trai lớn vẫn khuyên La Sima, nếu em muốn đi thì đợi khỏi hẳn rồi hãy đi. Nghe vậy ông bố chồng nói, muốn đi thì đi ngay bây giờ, đợi La Sima khỏe lại, tao còn cần nó ở lại chăm tao nữa cơ. La Sima muốn sớm hồi phục nên lại nhờ con trai lớn đỡ cô tập đi. Giờ La Sima không muốn ở trong nhà thêm ngày nào nữa. Ông bố chồng muốn ép La Sima đồng ý thả Xô ra, nên ngày nào cũng giục La Sima rời đi. Nhưng tình trạng của La Sima hiện tại thì căn bản không thể rời khỏi đây được. Ông bố chồng cũng biết rõ điều đó, biết La Sima không đi đâu được, nên cứ làm khó hai người suốt. Thật ra, ông bố chồng mới là người gây mâu thuẫn trong nhà. Người nên rời đi nhất lại chính là ông ấy. La Sima đi chưa được bao xa thì đã mềm nhũn ngồi xuống. Con trai lớn lại đỡ cô qua nghỉ ngơi, xem ra muốn hồi phục hẳn. La Sima vẫn cần thêm thời gian. Bà mẹ chồng để mấy thứ sẫm màu vào đĩa, chuẩn bị làm bữa tối cho La Sima. Lúc này ông bố chồng bước vào, hỏi con trai lớn đã nghĩ kỹ chưa? La Sima có đồng ý thả Xô ra không? Con trai lớn nói, La Sima không đồng ý. Ông bố chồng bảo, đã không đồng ý thì mau bảo bà mẹ chồng nấu cơm cho nó đi. Ăn xong thì rời khỏi nhà luôn, coi như tao cũng làm tròn tình nghĩa rồi. Ít nhất còn cho ăn một bữa trước khi đi. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, trước đây La Sima đối xử với ông thế nào? Sao ông lại vì Xô ra mà đuổi nó đi? Ông bố chồng chẳng thèm nghe bà mẹ chồng
quay người đi mất. Con trai lớn bảo ba mẹ chồng cho Lasima thêm sữa, để cô ăn nhiều hơn một chút. Sau đó con trai lớn mang cơm đã nấu đưa cho Lasima. Ông bố chồng vẫn đứng đó, nhìn chằm chằm Lasima rồi nói, nếu mày không đồng ý thả Xô ra, thì đây sẽ là bữa cuối mày ăn trong nhà này. Ông còn bắt con trai lớn nghĩ lại cho kỹ. Con trai lớn đi tới bên ông bố chồng nói, Lasima đồng ý thả Xô ra rồi, ông đừng làm khó cô ấy nữa. Đợi Lasima hồi phục thì ông phải đồng ý cho bọn con rời đi. Ông bố chồng đồng ý. Ông nói, chỉ cần thả Xô ra, tụi bay muốn đi lúc nào cũng được. Tính xấu của ông bố chồng lại trỗi dậy. Không hiểu sao ông ấy cứ mê Xô ra như vậy. Cờ vẻ ông lại bắt đầu bồn chồn rồi. Ông bố chồng bắt con trai lớn đi đón Xô ra ngay. Con trai lớn nói trời sắp tối rồi, tới thành phố thì chắc cũng muộn. Ông bố chồng nói, muộn thì đứng canh ngoài cổng. Sáng sớm là người đầu tiên đón Xô ra về. Nếu giờ mày không đi đón, tao lại đuổi Lasima. Con trai lớn hết cách, đành đồng ý đi đón Xô ra. Trước khi đi, anh còn khoác thêm áo, để đêm khỏi lạnh. Bên kia Abu ra ngoài tìm việc, vợ cả ở nhà lo việc nhà. Lúc cô đang giặt chăn, con gái cả chủ động chạy tới giúp. Bé bỏ chăn vào chậu, rồi đứng lên dẫm cho sạch. Con gái cả còn nhỏ mà hiểu chuyện thật, bé chỉ muốn giúp mẹ một tay. Nhưng vợ cả thương bé, liền kéo bé ra khỏi chậu, nói con còn nhỏ mà, việc giặt chăn đợi lớn hơn rồi tính. Rồi cô bảo bé dắt em gái vào phòng khách chơi, cả hờ y nào cần sẽ gọi sau. Một lúc sau, bên ngoài có người gõ cửa, là Abu về. Anh mang về rất nhiều đồ. Vợ cả nhận đồ rồi hỏi, sao anh mới đi có một ngày đã về? Abu nói, anh tìm được việc xây nhà ở làng bên cạnh và đã bắt đầu làm rồi. Hôm nay anh về là để báo cho vợ cả, bảo cô đừng lo, làm ở làng bên cũng gần nhà, có gì còn tiện chăm lo. Abu đúng là đã thay đổi rồi. Anh biết quan tâm vợ cả hơn, chỉ mong những gì anh nói là thật. Lũ trẻ nghe có người về, cũng chạy từ phòng khách ra. Vợ cả lấy đồ ăn vặt mà Abu mang về, chia cho các con. Abu còn nói với con gái cả, chỉ cần con ngoan, sau này ba sẽ luôn mang đồ ăn vặt về cho con. Con gái cả nhìn anh rồi nói, con mong ba nói thật. Trước đây Abu làm nhiều chuyện sai, nên bọn trẻ không tin cũng phải. Chắc mọi người cũng còn nghi ngờ về việc Abu thay đổi. Vợ cả mang đồ vào phòng khách cất, rồi gọi Abu vào nghỉ ngơi. Sắp xếp xong, cô lại ra ngoài giặt chăn tiếp. Abu cũng đi theo ra, cùng giúp cô giặt chăn. Anh nói với cô, sau này miễn là anh ở nhà, anh sẽ phụ em việc nhà. Vợ cả hỏi, nếu đã có việc rồi, sao anh không làm cho đàng hoàng luôn? Đến tối về cũng chưa muộn mà. Abu nói, hôm qua anh kiếm được chút tiền, nên hôm nay cố ý mua thịt gà về, cho vợ cả bồi bổ. Công việc này cũng khá ổn định, công trình vừa mới bắt đầu, ít nhất anh làm được 1 tháng. Anh còn bảo cô yên tâm, trưa nay cả nhà sẽ ăn một bữa ngon. Cờ hơi yêu anh sẽ quay lại đi làm, đợi sau này kiếm được tiền, anh sẽ dẫn cô và các con lên thành phố chơi. Vài câu đơn giản của Abu cũng đủ làm vợ cả vui hẳn lên. Nếu những gì anh nói là thật, thì cuộc sống của vợ cả coi như thấy ánh sáng rồi. Giặt xong chăn, vợ cả vào bếp nấu cơm. Abu cũng vào phụ. Vợ cả dặn anh, đi làm thì làm cho tử tế, nhớ giữ an toàn. Bọn trẻ cũng lớn rồi, cũng cần một mái nhà riêng. Anh phải để dành tiền rồi xây nhà. Abu nói, nhà ông bố chồng có 2 căn, ít nhất sẽ có 1 căn cho anh. Anh bảo cô cứ yên tâm, đợi ông bố chồng lớn tuổi, ông ấy sẽ để lại cho tụi mình 1 căn. Nhưng vợ cả nói, cô nghe nhiếp ảnh gia kể rằng, ông bố chồng giờ đã giữ chặt cả 2 căn nhà trong tay rồi. Trong tay ông ấy, ngay cả căn nhà trước đây đưa cho con trai lớn, ông ấy cũng đòi lại rồi. Ông bố chồng vốn không định để nhà lại cho mình đâu, nếu không thì sao ông ấy có thể để Maria ở miễn phí được chứ? Abu nói, chuyện Maria ở nhờ miễn phí, anh đều biết, nhưng anh nghĩ ông ấy chỉ cho ở tạm thôi. Vài năm nữa khi ông ấy đi lại khó khăn, ông ấy sẽ bảo tụi mình đuổi Maria đi. Mọi người thấy Abu có hiểu ông bố chồng không? Ông bố chồng có làm đúng như anh ấy nghĩ không đây? Bây giờ Abu thay đổi rất nhiều, anh không chỉ phụ vợ cả cắt rau, mà còn chủ động nấu luôn. Đây có còn là Abu trước kia thật sao? Rất nhanh anh đã nấu xong, gia đình 4 người quây quần ăn cơm, nhìn rất ấm áp. Abu ăn khá nhanh, vì trong lòng vẫn nghĩ đến chuyện đi làm. Ăn xong trước, anh dặn vợ cả thu dọn giúp, nói mình sẽ không phụ dọn nữa. Vợ cả bảo việc đó cô làm được, bảo anh cứ đi lo việc khác. Abu vào phòng thay một bộ đồ cũ, rồi nói với vợ cả là anh ra ngoài đi làm. Dù vợ cả không nghi ngờ lời anh nói có thật hay không, nhưng nhiếp ảnh gia lại hơi không tin lắm. Anh ấy theo Abu sang làng bên,
quả nhiên ở đó đang xây nhà. Abu chào hỏi mọi người ở công trường, rồi cầm xẻng bắt đầu làm việc. Nhìn là biết, anh đã quen biết họ từ trước rồi, nên mới thân thiết như vậy. Xem ra những gì Abu nói đều là thật. Thấy cảnh này, nhiếp ảnh gia cũng mừng thay cho vợ cả. Abu không còn lười biếng nữa. NGI tháng yên ổn của vợ cả chắc sắp tới rồi. Còn con trai lớn đi đón Soja, mà cả đêm không về. Ông bố chồng lại bịa thêm chuyện, nói với Lasima rằng chắc con trai lớn dẫn Soja bỏ đi luôn rồi, bỏ mặc ông và 4 đứa nhỏ, không thèm lo nữa. Ông còn dặn Lasima phải cẩn thận, vì giờ con trai lớn không có ở nhà. Trong nhà có 4 đứa nhỏ, đều do bà mẹ chồng chăm, mà bà cũng mệt rã rời. Cặp song sinh đói rồi, bà mẹ chồng bế chúng vào bếp, dùng nước nóng ngâm bánh rồi đút cho chúng ăn. Ông bố chồng lại bảo bà, đừng cho song sinh ăn vội, bà mau lên thành phố tìm con trai lớn đi. Nếu nó thật sự bỏ mặc nhà này, thì chúng ta đúng là chẳng còn gì mà ăn. Bà mẹ chồng nói, bà phải chăm song sinh, không có thời gian đi, bảo ông bố chồng tự đi tìm đi. Ông bố chồng than chân đau, nhất định bắt bà mẹ chồng đi. Bà mẹ chồng mặc kệ, vẫn lo cho song sinh. Ông bố chồng lại lẩm bẩm, đã chiều rồi mà vẫn không thấy tin tức gì. Nó mà thật sự dẫn Soja bỏ đi, thì cả nhà này chỉ biết chịu đói thôi. Xem ra ông bố chồng cũng bắt đầu sợ. Ông thật sự lo con trai lớn không nuôi mình nữa. Một lúc sau, con trai lớn về rồi. Ông bố chồng gọi anh qua, nói có chuyện muốn hỏi. Con trai lớn bảo khát nước muốn uống nước, nhưng ông bố chồng không cho uống, bắt anh tới chỗ ông trước, nói là có chuyện phải hỏi rõ. Con trai lớn bảo ông cứ nói đi. Ông bố chồng hỏi, sao chỉ có mình mày về, sao không dẫn Soja về? Con trai lớn nói, anh không gặp được Soja nên không thể đưa về. Ông bố chồng bắt anh đi lại, không đưa Soja về thì cũng đừng mong quay lại. Bà mẹ chồng khuyên ông bố chồng bớt giận, có gì thì nói từ từ. Ông bố chồng bảo con trai lớn ngồi xuống, hỏi rốt cuộc chuyện gì xảy ra. Con trai lớn nói, con đã tới chỗ Soja bị giữ lại, họ không cho con gặp Soja. Họ nói là phải có anh cảnh sát đưa Soja vào đó, đi cùng, thì mới làm thủ tục đưa Soja ra được, mớ một thả người được. Ông bố chồng nói, vậy thì đi tìm anh cảnh sát đó đi. Con trai lớn đáp, con có đi tìm rồi, nhưng anh ấy bận việc, đang nghỉ phép nên không biết khi nào mới quay lại, nên con đợi tới tận chiều. Thật sự không còn cách nào nên mới về. Không biết lời con trai lớn nói là thật hay không, nhưng ít ra anh vẫn chưa đưa Soja về. Ông bố chồng tức không chịu nổi. Không gặp được Soja, ông bố chồng lại bắt đầu gây chuyện. Ông trút giận lên con trai lớn. Ông nói với con trai lớn, nếu không đón Soja về thì đừng hòng ở lại trong nhà này. Ông còn đòi đuổi con trai lớn đi ngay. Mấy hôm không thấy Soja, ông bố chồng như mất bình tĩnh luôn vậy. Bà mẹ chồng bước tới cản lại, nhưng ông bố chồng lại kéo tấm chăn dưới người Lasima, bắt Lasima đứng dậy đi theo con trai lớn rời khỏi nhà. Con trai lớn chịu không nổi nữa. Anh nói, chỉ vì một mình Soja mà ông đã làm mất lòng cả con và Lasima rồi. Ông thấy như vậy có đáng không? Ông bố chồng nói, thà làm họ giận cũng phải đưa Soja về nhà. Bà mẹ chồng hỏi, ông bị sao vậy? Sao lại nói kiểu đó chứ? Ông bố chồng nói, nhà này không thể thiếu Soja, Soja nhất định phải về. Nghe vậy ai cũng thấy mối quan hệ giữa ông bố chồng và Soja không hề đơn giản. Sao trước giờ không ai để ý nhỉ? Không biết mọi người có nhìn ra không? Giữa họ rốt cuộc có vấn đề gì? Ai nhìn ra thì nói thử xem, cho tôi cũng hóng với. Bà mẹ chồng bảo ông bố chồng bình tĩnh lại. Ông làm mất lòng con trai lớn và Lasima, sau này ai lo cho gia đình mình đây? Đúng lúc đó, con trai lớn từ ngoài bước vào. Anh nói với ông bố chồng, con sẽ dọn đồ ngay bây giờ, con sẽ đưa Lasima rời khỏi đây. Từ nay, ông cứ để Soja chăm ông đi. Ông bố chồng tức giận, bảo anh mau cút. Ông nói, không muốn nhìn mặt anh thêm giây nào nữa. Bà mẹ chồng không cho anh đi. Con trai lớn nói với bà mẹ chồng, nếu còn không đi, thì ông ấy sẽ làm cả nhà ngộp thở mất. Ông bố chồng bảo anh bớt nói, dọn đồ xong thì đi ngay. Bà mẹ chồng lại khuyên ông đừng nói nữa. Bà không đồng ý để họ rời khỏi nhà. Ông bố chồng nói, nếu bà giữ họ ở lại, thì tôi sẽ bỏ nhà đi. Bà mẹ chồng lại tiếp tục cản. Bà bảo anh đừng chấp ông bố chồng nữa, hãy nhịn một chút. Con trai lớn thúc Lasima đứng dậy tập luyện. Ông bố chồng cũng quát bảo cô mau đứng lên, còn nói không được lười biếng. Đợi Lasima hồi phục thì phải dọn đồ rời khỏi đây ngay. Để giám sát Lasima, ông còn ngồi lì ở phòng khách nhìn chằm chằm. Ông bố chồng làm quá thật rồi, đã làm mất lòng con trai lớn và Lasima như vậy. Sau này muốn hàn gắn chắc không dễ. Lasima từ từ đứng dậy, con trai lớn đỡ cô tập đi trong phòng,
Giờ Lasima khỏe hơn trước nhiều rồi, gần như không cần anh đỡ nữa. Thấy cô đi được không cần đỡ, ông bố chồng liền hỏi họ khi nào đi. Con trai lớn nói, đợi cô ấy tự lo được mọi thứ, con sẽ đưa bọn trẻ rời đi. Nghe vậy ông bố chồng càng nóng ruột muốn họ đi sớm. Ông còn muốn quay lại làm những việc mình thích, đến lúc họ không còn ở nhà, chỉ còn ba mẹ chồng lo liệu, mà bà đâu quản nổi ông. Để Lasima mau hồi phục, ông bố chồng bảo con trai lớn lấy cây gậy chống ra, bảo Lasima chống gậy mà đi. Con trai lớn tìm được cây gậy trong phòng, rồi đưa cho Lasima, bảo cô thử xem. Lasima chống gậy, rõ ràng vẫn chưa quen. Ông bố chồng nói, quen dần là được thôi. Rồi ông còn dặn con trai lớn, dọn hết cái chăn dưới đất của Lasima đi, không được nằm xuống nữa, phải tập đi cho nhanh, để tránh cãi vã. Con trai lớn thật sự dọn chăn đi. Lasima đi mệt rồi, muốn nằm xuống nghỉ một lát. Ông bố chồng lại nói cô lười, còn bảo cô làm quá lên, cố tình không muốn rời khỏi đây. Bị ép vậy, Lasima lại phải tiếp tục đi. Ông bố chồng gọi con trai lớn lại, nói Lasima đã tự lo được rồi, hỏi họ khi nào đi. Con trai lớn bảo ba mẹ chồng nhìn xem, với kiểu đi như thế này, cơ giống người tự lo nổi không? Ba mẹ chồng nói Lasima như vậy, tự lo bản thân còn khó, chứ đừng nói chăm hai đứa nhỏ. Ít nhất Lasima còn phải ở nhà thêm 2 tháng. Nghe tới 2 tháng, ông bố chồng bật dậy ngay. Ông nói với con trai lớn, ta không đợi nổi nữa, dắt Lasima đi ngay cho ta. Rồi ông nói thẳng với con trai lớn, ta nói rõ luôn nhé, ta vẫn muốn Soja về nhà. Soja một ngày chưa về, lòng ông cứ trống trải khó chịu. Con trai lớn nói, không phải con không muốn đón Soja về, mà là không tìm được anh cảnh sát hôm đó, nên không thể làm thủ tục cho Soja ra được. Lasima cũng nói, vì chuyện đón Soja, con trai lớn còn phải ở ngoài cả đêm. Ông đừng tiếp tục làm ầm lên nữa, cứ thế này mãi cũng chẳng giải quyết được gì. Ông bố chồng nói, ông không gặp Soja thì sẽ không thôi. Con trai lớn nói, nếu ông không tin con, vậy ông tự đi đón Soja đi, con đảm bảo sẽ không cản. Nhưng con chỉ có một yêu cầu, nếu Soja về rồi, mà lại làm Lasima khổ nữa, thì con sẽ nhốt Soja vào kho. Ông không được ngăn con. Ông bố chồng nói, nếu ông đưa Soja về, mà Soja vẫn tiếp tục gây chuyện, thì cứ để con trai lớn tự giải quyết. Con trai lớn nói, nếu ông đồng ý vậy thì để ông bố chồng tự đi đón Soja về. Con trai lớn và Lasima cũng sẽ không cản nữa. Ông bố chồng nói, nếu các con đồng ý rồi, thì Lasima và con trai lớn phải viết giấy hòa giải. Có giấy đó, ông mới đưa Soja về nhà được. Con trai lớn đồng ý. Con trai lớn làm đúng theo yêu cầu của ông bố chồng và đi lấy giấy bút, rồi bắt đầu viết giấy hòa giải. Anh còn nói thêm với ông bố chồng, hôm nay muộn rồi, mai hẵng đi đón Soja, kẻo lại đi mất công. Nhưng ông bố chồng nói, ông tự có tính toán, con trai lớn cứ viết xong là được. Viết xong con trai lớn đưa cho ông bố chồng. Ông bố chồng liền nói, anh đang viết qua loa, vì sao không để Lasima cũng ký vào? Ông bắt con trai lớn đem qua cho Lasima viết thêm. Con trai lớn tới chỗ Lasima nói với cô, hay là mình cứ tạm bỏ qua cho Soja lần này, nếu không đón Soja về, thì nhà mình thật sự không yên ổn nổi nữa. Lasima đồng ý, cô cũng ký tên vào giấy. Viết xong rồi, con trai lớn đem đưa cho ông bố chồng. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, ta đi đón Soja về nhà. Soja về rồi thì sẽ có người trông cặp sinh đôi. Bà mẹ chồng cũng đỡ vất vả hơn. Bà mẹ chồng khuyên ông, trời tối rồi mai đi cũng được. Nhưng ông bố chồng nói, ông sẽ canh ở ngoài như con trai lớn từng làm. Sáng sớm mai sẽ đón Soja về ngay, để Soja đỡ vất vả. Bà mẹ chồng không cãi lại được nên đành đồng ý. Ông bố chồng còn vào phòng, thay hẳn một bộ đồ khác. Rồi ông dặn con trai lớn, con ở nhà trông chừng bà mẹ chồng, đừng để bà ấy chạy đi lung tung, đêm nay ta không về đâu. Con trai lớn nói với anh quay phim, ông bố chồng đi đón Soja nhưng vẫn chưa về. Ông đã đi cả một ngày một đêm rồi, giờ mặt trời lại sắp lặn nữa. Anh bảo anh quay phim vào phòng khách nghỉ ngơi, còn anh sẽ sắp xếp đống củi vừa gom được hôm nay. Anh quay phim hỏi, ông bố chồng vẫn chưa về, có cần tôi ra ngoài tìm không? Con trai lớn nói không cần, bảo anh chụp ảnh cứ nghỉ đi. Vừa làm xong việc trong tay thì ông bố chồng đã dẫn Soja về nhà. Con trai lớn hỏi, sao ông đi cả ngày một đêm, sao giờ mới về? Ông bố chồng nói, ông bận làm thủ tục cho Soja suốt, nhưng vừa về, Soja đã lớn tiếng với con trai lớn. Cô ta còn nói, sẽ cho con trai lớn và Lasima biết mặt, xem ra khổ cực trong tù cả tuần rồi. Soja vẫn chẳng có ý thay đổi. Con trai lớn cũng không nhịn,
Hai người lại cãi nhau, ông bố chồng bảo Soja dừng lại. Ông nói, chẳng phải con đã hứa không gây chuyện nữa sao? Soja đáp, nếu con không hứa, thì ông có đưa con ra được không? Soja quay về kiểu này, nhà lại sắp ồn ào trở lại rồi. Ông bố chồng nóng nảy, con hù dọa con trai lớn, bơ oanh đừng làm khó Soja. Sau đó ông kéo Soja đi, bảo cô vào phòng chăm cặp sinh đôi. Nhưng Soja vừa ra phòng khách, lại tiếp tục chút lời khó nghe lên Lashima đang nằm dưới đất. Cô ta nói, tôi về rồi đây. Lashima liệu mà cẩn thận. Gặp cặp sinh đôi nên Soja vui lắm, vội chạy tới bế con. Ông bố chồng cũng đi theo vào. Ông nói chính ông là người đón Soja về, nên từ nay Soja phải nghe lời ông, đừng gây chuyện trong nhà nữa. Nhưng Soja chỉ lo ôm ấp cặp sinh đôi. Lời ông bố chồng nói, cô ta chẳng nghe lọt tai. Soja bế hai bé trong lòng, rồi đứng dậy định đi ra ngoài. Ông bố chồng liền chặn lại. Ông nói cặp sinh đôi đang đói, không thể tiếp tục ăn tạm nữa. Ông bảo Soja cho con bú. Soja nói, mình vừa mới về, muốn nghỉ một chút rồi mới cho bú. Ông bố chồng nói với Soja, ta đồng ý đón con về, chính là để cặp sinh đôi có sữa mẹ. Đừng viện cớ nữa, mau cho chúng bú đi, không được để con đói. Anh quay phim mang gậy trống tới cho Lashima, để cô tập đi lại. Con trai lớn cầm lấy gậy, hơi ngại ngùng. Anh nói với anh quay phim là mình không đủ tiền mua xe lăn, nhưng mua gậy trống thì vẫn xoay được, chỉ là anh lại không nghĩ ra sớm. Anh quay phim vào phòng ngủ, thấy Soja đang chơi với cặp sinh đôi. Cô ta nói với hai đứa nhỏ, giờ mẹ được tự do rồi, lại có thời gian chăm các con. Rồi còn nói thêm, cô ta sẽ khiến Lashima và con trai lớn phải trả giá. Bên ngoài, con trai lớn nói với ông bố chồng, giờ Soja đã về rồi, nhưng anh thấy cô ta vẫn y như trước, không thay đổi chút nào. Anh sợ Soja lại gây khó cho Lashima. Anh bảo ông bố chồng nghĩ cách tách họ ra. Ông bố chồng nói, nhà có từng này chỗ, muốn Soja và Lashima không chạm mặt là chuyện không thể. Ông cũng không có cách gì. Con trai lớn nói, anh đã nghĩ ra rồi, cứ để Soja ở kho như trước, như vậy sẽ bớt rắc rối hơn. Soja nghe thấy cuộc nói chuyện, liền bước ra và nói, cô ta không vào kho. Nếu Lashima sợ bị làm khó, thì để Lashima vào kho đi. Con trai lớn nói, Lashima đang bị thương, sao có thể để cô vào kho được, ở kho cũng không tốt cho việc hồi phục. Soja lập tức nói, cô ta không ở kho được, vậy tôi ở kho thì được chắc. Cô ta còn đe dọa, nếu bị ép vào kho thì sẽ gây thêm chuyện với Lashima. Sau khi rót nước cho ông bố chồng, Soja càng lúc càng nổi nóng. Từ lúc đi với Soja cả ngày bên ngoài về, ông bố chồng hầu như chẳng quản nữa. Cứ như trong nhà, cô ta mới là người có quyền nhất vậy. Bà mẹ chồng nghe tiếng cãi vã, liền ra ngăn Soja gây chuyện. Thấy tình hình căng quá, Soja sắp bị bà mẹ chồng và con trai lớn đẩy ra xa. Ông bố chồng vội chạy tới. Ông bảo bà mẹ chồng đừng to tiếng với Soja, rồi đuổi bà mẹ chồng vào phòng chăm cặp sinh đôi. Không còn ai cản, Soja lại quay sang làm khó Lashima. Cô ta nói sẽ bắt Lashima vào kho ở. Nếu Lashima không vào kho thì cô ta sẽ quậy tiếp. Con trai lớn hỏi ông bố chồng, ông còn quản cô ta không? Soja lại nói, chuyện kho bãi là việc giữa cô ta và Lashima, không liên quan ông bố chồng. Lashima đang tập đi, bị Soja đứng cạnh nhìn thấy. Cô ta buông lời khó nghe, có tập cũng chẳng hồi phục được đâu. Con trai lớn vỗ tay cổ vũ Lashima cố lên, nhưng Soja lại đẩy Lashima ra, không cho tập đi trong phòng khách, rồi lại cãi nhau với con trai lớn. Con trai lớn đuổi Soja ra ngoài, bảo cô đi dọn kho, rồi ở luôn trong đó. Soja nói, người phải ở kho là Lashima. Nói xong cô ta kéo tấm chăn dưới đất lên, định đem vứt vào kho. Con trai lớn tát cô ta một cái, rồi kéo Soja ra sân. Ông bố chồng gọi con trai lớn quay lại, bảo đừng dây dưa với Soja nữa. Nhưng con trai lớn không để ý, anh vẫn ra sân theo. Anh hỏi Soja, sao cô không cho Lashima tập đi trong phòng khách? Soja nói, phòng khách chật, còn ngoài sân thì rộng hơn, nên Lashima nên ra sân tập, tiện thể vào kho ở luôn. Con trai lớn nói thẳng, nếu không phải ông bố chồng ép chúng tôi thả cô, thì chúng tôi đã không chấp nhận. Anh bảo Soja tự biết điều. Soja nói, người thả cô ra là ông bố chồng, cô sẽ nhớ ơn ông ấy. Còn con trai lớn đối xử không tốt với cô, thì cô sẽ tìm cơ hội trả đũa con trai lớn và Lashima. Nghe tới mức đó rồi, con trai lớn cũng không nhịn nữa. Anh đẩy Soja ngã xuống, định dạy cô ta một bài học. Đúng lúc đó ông bố chồng xuất hiện, thấy Soja bị thiệt, ông lập tức quát con trai lớn dừng lại, rồi đỡ Soja đứng dậy. Soja chạy vào phòng khách, lại bị con trai lớn gõ mấy cái cảnh cáo. Cô ta vẫn không phục, còn đứng trong phòng khách la lối với Lashima, nói rằng sẽ xử Lashima. Con trai lớn lại kéo Soja ra ngoài.
Thấy con trai lớn nổi giận, Soja bắt đầu nói dịu lại, nhưng con trai lớn không muốn nghe. Anh bảo cô ta im đi và vẫn bắt cô ở kho. Ông bố chồng lại tới. Ông bảo Soja xin lỗi con trai lớn thì anh sẽ không bắt cô ở kho nữa. Nhưng Soja nói cô không xin lỗi vì cô không sai. Sai là con trai lớn và Lashima. Cô ta đúng là cứng miệng, mà cho dù cô ta có xin lỗi, con trai lớn cũng chưa chắc bỏ qua. Lashima từ phòng khách bước ra, lập tức bị Soja nhìn thấy. Soja vừa về nhà lại chẳng yên. Lashima đã bị thương rồi, vậy mà Soja vẫn không buông tha. Cô ta còn giật lấy cây gậy của Lashima, định ném đi. Con trai lớn đưa tay giằng lại, đến cả ông bố chồng cũng thấy quá đáng, liền gõ Soja một cái cảnh cáo. Con trai lớn cũng lập tức đẩy cô ta ra xa, đuổi thẳng vào kho. Anh nói với Soja, nếu cô không chịu ở kho, thì cô cứ quay lại chỗ kia ở tiếp. Lúc này Soja mới chịu yên. Soja bảo con trai lớn cho cô ta thời gian, để cô ta suy nghĩ lại. Cây gậy trống cũng bị Soja làm hư. Ông bố chồng cầm lên sửa xong rồi. Ông bố chồng đưa cho con trai lớn, bảo mang cho Lashima. Soja đứng một bên nói năng hỗn hào. Cô ta bảo giờ mọi người còn ở đây, nên cô ta chưa tiện gây chuyện với Lashima. Đợi khi không còn ai, thì Lashima nên cẩn thận. Con trai lớn vừa quay đi, Soja lại ngang nhiên trước mặt ông bố chồng, ném dép về phía Lashima. Giờ Soja còn ngông hơn cả trước. Thấy ông bố chồng không ngăn, cô ta lại chạy đi cầm gậy. Ông bố chồng sợ Soja làm quá, nên định tới can, nhưng Soja vẫn không chịu dừng. Cô ta cầm gậy đánh về phía con trai lớn, làm con trai lớn hoảng quá phải né liên tục. Ông bố chồng nhặt cây gậy lên, ai cũng tưởng ông sẽ dạy Soja một trận, nhưng không ngờ, ông chỉ cầm gậy rồi cất gọn lại. Con trai lớn không với được cây gậy, bèn cầm túi rác ném về phía Soja. Rác trong túi văng tung tóe đầy sân. Con trai lớn bắt Soja nhặt lên, nhưng Soja không chịu dọn. Con trai lớn liền kéo cô ta, định đuổi ra ngoài. Ông bố chồng lập tức bảo con trai lớn dừng tay. Soja vẫn la lối rồi xông vào lại. Cô ta nói, con trai lớn không có tư cách đuổi cô ta đi, vì căn nhà này đâu phải của con trai lớn. Con trai lớn nói, dù nhà không phải của mình, anh vẫn có quyền đuổi Soja. Soja lại nói, người nên rời đi là con trai lớn, vì ông bố chồng đã hứa với cô ta rồi, ông sẽ cho cô ta căn nhà này. Ông bố chồng quát Soja im miệng, nói hôm qua ông có nói vậy thật, nhưng không cho phép Soja đem ra nói bậy. Xem ra lúc đi đón Soja về, ông bố chồng đã nói những câu như vậy, nên Soja mới dám ngông nghênh thế. Có ông bố chồng làm chỗ dựa, Soja càng làm tới. Soja nói, cô ta không thèm cãi với con trai lớn, vì ông bố chồng đã hứa cho cô ta căn nhà rồi. Đợi cô ta có được nhà, người đầu tiên cô ta đuổi chính là con trai lớn. Con trai lớn bảo cô ta đừng mơ nữa, lo chuyện tối nay xuống kho đi. Nhưng Soja lại quay sang gây chuyện với Lashima, lại đẩy Lashima ngã xuống. Hành động của Soja thật quá đáng. Con trai lớn tức đến run người. Anh nói với Soja, tranh thủ còn sớm thì dọn đồ xuống kho đi, tối rồi thì không kịp đâu. Soja lại nói, con trai lớn quá bắt nạt người khác, cô ta không ở đâu hết. Cô ta sẽ về nhà mẹ để tìm anh trai, kêu anh trai tới dạy con trai lớn. Trước khi đi, cô ta còn muốn gây thêm chuyện. Rồi Soja lại chạy đi lấy gậy, định tiếp tục hù dọa con trai lớn. Con trai lớn cũng thật khổ, anh hoảng tới mức né sau lưng ông bố chồng, sợ bị gậy của Soja cua trúng. Ông bố chồng bảo con trai lớn dìu Lashima vào phòng khách, để tránh bị Soja làm khó. Con trai lớn tới đỡ Lashima đứng dậy, rồi dìu cô vào phòng khách. Sắp xếp cho Lashima xong, anh lại quay ra chỗ Soja. Anh nói, cô không định về nhà mẹ đẻ sao? Vậy mau thu dọn rồi đi đi, tốt nhất đừng quay lại nữa. Soja nói, về nhà mẹ đẻ chỉ là tạm thời. Cô ta sẽ kể hết cho anh trai về chuyện bị con trai lớn bắt nạt mình, để anh trai sang xử con trai lớn. Con trai lớn nói, anh trai của Soja cũng chẳng ra gì. Soja thu dọn đồ sơ qua, rồi bế đứa bé trai ra. Cô ta nói, sẽ về nhà mẹ đẻ ở vài ngày, nhưng muốn mang theo bé trai. Ông bố chồng lập tức phản đối. Ông bảo Soja bế bé gái đi thì được, nhưng Soja nhất quyết chỉ mang bé trai. Nếu không cho mang bé trai, cô ta sẽ không đi nữa. Con trai lớn bực quá, nói cứ mang cả hai đứa đi luôn, đỡ phải ở nhà rồi anh còn phải lo. Nhưng Soja vẫn chỉ bế bé trai. Ông bố chồng cúi đầu dặn dò, nhớ chăm bé trai cho tốt, đừng ở bên đó lâu quá, làm phiền gia đình anh trai. Soja nói, nếu ông bố chồng không bắt cô ở kho, thì cô ta có thể ở lại ngay bây giờ. Nhưng ông bố chồng vẫn bảo, cô cứ về nhà mẹ đẻ mấy ngày, đợi về rồi tính tiếp. Soja dọn xong đồ, bế bé trai rồi bỏ đi.